Bí mật về huyền thoại sau Vignon Blanc từ Pháp, New Zealand và California. Phần 4. Tại Việt Nam, nếu dạo một vòng quanh các siêu thị hay cửa hàng rượu vang, bạn sẽ thấy đa rượu vang trắng từ sau Blanc đều có xu hướng đến từ các hòn đảo phía nam của New Zealand. Không chỉ riêng Việt Nam mà rất nhiều các quốc gia khác như Mỹ, Trung Quốc đều có xu hướng chọn rượu vang trắng đến từ đảo quốc này. Thậm chí nó đã trở thành một luật bất thành văn trong văn hóa rượu vang. Hãy nghĩ về New Zealand đầu tiên khi chọn rượu vang trắng sau Blanc trong tầm giá tốt. Sauvignon Blanc tại New Zealand có xu hướng tạo ra nhiều loại rượu vang có hương thơm từ thảo mộc và trái cây, đặc biệt là hương vị trái cây nhiệt đới tươi tốt nổi bật trong vỏ miệng. Thổ nhưỡng tại đây chủ yếu là lớp đất cát nên thoát nước rất tốt khiến nho phát triển tập trung hơn. Hầu hết rượu vang sau Blanc tại đây có vị đậm đà hơn cùng nhiều hương trái cây hơn, nhưng vẫn giữ được độ chua nổi bật khiến chúng luôn mang đến cảm giác tươi mới khi uống. Cho dù đến từ Pháp, California hay New Zealand, Sauvignon Blanc sẽ luôn là một trong những chai rượu đầy yêu dấu khó có thể thiếu trong một buổi tiệc thân mật. Nếu bạn tò mò muốn thấy sự khác biệt giữa sau Blanc của thế giới cũ và thế giới mới, bạn có thể tổ chức một buổi blind tasting Sauvignon Blanc với bạn bè của mình. Daily Wine gợi ý đến bạn một vài chai cho buổi tiệc này. 1. Chateau Bourdin Nave Sauternes Wine. 2. Thievery Sauvignon Blanc. 3. Chambiter Sauvignon Blanc. Happy drinking! Follow và thả tim cho Daily Wine Việt Nam để đón nhận những chia sẻ bổ ích về rượu vang nhé!